Wow. Các bạn nhìn Vân Sơn về là cứ nghĩ là Vân Sơn đang ở trên cái bãi tuyết đúng không? Mùa đông mà tuyết đang đóng nè phải không? Nhưng mà thực ra không phải. Ở đây là muối. Muối chứ không phải là tuyết. Các bạn hãy nhìn xem, thấy không? Trắng cả bãi luôn ha. Có khi nào mà các bạn nhìn thấy những cái bãi biển nha, những bãi biển mà nó lên muối như thế này không? Không bao giờ đúng không? Cái độ mặn ở đây đó nó làm cho dễ lên muối như thế này ha. Đây nó mặn lắm, nước đây rất là mặn luôn. Nó lên bờ nó tạo thành những cái vũng nước. Hoặc là thí dụ như là mỗi khi mà thủy triều nó cao đó, nó kéo lên đây xong rồi nó rút ra và nó để lại những cái vũng nước như này nè. Thì nước nó tự bốc hơi lên, mặt trời nắng bốc hơi lên và ở đây nó trở thành muối. Có những nơi kiếm muối rất khó luôn, nhưng mà ở đây rất là phung phí muối. Muối nó đầy trên bãi như thế này các bạn thấy không? Muối chứ không phải là tuyết. Các bạn không tin phải không? Không tin phải không? Tôi thử cho các bạn coi. Các bạn coi nè. Thử các bạn coi nè. Nó mặn quá. Uống lộn, nó ngọt quá. Nó ngọt lè lưỡi luôn. Ngọt quéo lưỡi luôn. Thấy không? Các bạn, thành ra khi mà chúng ta đến với lại Salt Lake City đó, chúng ta phải nên ra cái Great Salt Lake, cái hồ muối bự này để chúng ta tìm hiểu về thiên nhiên nó kỳ thú như thế nào. Nó đã quá, nó lạ quá quý vị ơi. Nó đã quá, nó sướng quá các bạn ơi. Ok, let's go.
Các bạn, tiếc vô cùng luôn là tại vì hiện tại Vân Sơn đang ở trong một cái stake pod của cái Salt Lake Stake Pod. Chúng ta mua một cái ticket 5 đồng vào đây, chúng ta có thể đậu cả ngày ở đây để chúng ta tham quan cái hồ muối như thế nào ha, tìm hiểu tham quan như thế nào được hết. Nhưng vào đây Vân Sơn biết được là ở đây có những cái size để xe RV nó đậu, và đặc biệt là chỉ có 5 size thôi ha. Vân Sơn đang đứng ở cái campsite số 3 nè. Cái camp số 5 á, là của cái người host camp. Cái ông này đó là ông sẽ là cái người hướng dẫn chúng ta, hoặc có gì trục trặc đó thì ông sẽ giúp chúng ta. Thành ra chỉ còn lại có 4 cái size thôi ha. Vân Sơn đang đứng ở size số 3 nè. Hỏi nó khi nào nó available thì nó là full book 1 tháng luôn. Sắp tới 1 tháng nữa là không có còn chỗ nào trống hết trơn á. Tại nó có 4 size thôi à. So thành ra các bạn nào có đi xe RV nha, nhớ nếu mà chúng ta đến với lại Salt Lake City, chúng ta muốn tham quan cái hồ muối và muốn ở lại 1 ngày 1 đêm chơi thì liên lạc với lại cái stake pod của Salt Lake. Chúng ta tìm coi có cái size nào trống không, book một cái size ở đây 1 ngày 1 đêm mênh mông. Đặc biệt một cái nữa là 5 size thôi mà nó vẫn là full hút cấp. Các bạn coi nè, thấy không, đầy đủ tất cả. Ồ, điện nước thiếu một cái đường để xả thải, nhưng mà chỉ có 35 đồng 1 đêm mà, 1 ngày 1 đêm 35 đồng thôi. Đầu cái chỗ như thế này, có điện nè, có nước nè, xài nè, đúng không? Và đặc biệt là có cái view như thế này. Ui chà, còn gì nữa? Còn cái gì để mà nói nữa không? Đậu cái xe RV đây nè, đó, nhìn cái view dây nè, đó, đến đâu đủ cái dây nè. Tiếc quá cho tiếc. Các bạn có biết không, khi Vân Sơn đi tham quan những cái điểm như thế này nè, thì mình tự nhiên mình cảm thấy cuộc đời mình nó ngắn ngủi vô cùng. Nó ngắn ngủi quá, đúng không? Nhạc sĩ Y Vân có viết một cái bài là 60 năm cuộc đời. Mà thực ra 60 năm cuộc đời là trước đây thôi. Bây giờ chúng ta có thể sống được đến 90 năm cuộc đời luôn, mà Vân Sơn vẫn thấy nó ngắn ngủi. Là tại vì sao? Tại vì các bạn tưởng tượng đi, chỉ có cái nước Mỹ này thôi là nó có bao nhiêu cảnh đẹp mà chúng ta cần phải thăm viếng nó. Mà hiện nay đó là chúng ta không thể nào đi thăm viếng hết những cảnh đẹp giống vậy, chỉ ở nước Mỹ thôi, đừng có nói trên thế giới, đúng không? So thành ra các bạn đừng có đợi đến khi chúng ta 50-60 tuổi rồi mình mới đi, mình thụ hưởng những cảnh đẹp như thế này. Khi chúng ta còn trẻ, có thời gian, thay vì mình đi chơi những việc khác thì nên đi ra ngoài, đi hướng ngoại như thế này, đi du lịch như thế này. Thứ nhất là chúng ta mở mang tầm mắt ha. Thứ hai là chúng ta nạp được thêm sinh khí vào trong con người của mình, đúng không? Kiến thức, sinh khí, mở mang tầm mắt, tất cả mọi thứ. Các bạn nhìn đi, chưa đẹp chưa ha? Có ai tưởng tượng được cái hồ muối mà như thế này không? Quá đẹp luôn. Hồi trước giờ Vân Sơn nghĩ cái Great Salt Lake này đó là nó hồi xưa, hồi thời tiền sử đó, là ở đây nó là biển ha. Rồi cái núi non, tất cả mọi thứ nó di chuyển xong xuôi, làm sao nó để là cái hồ đây là cái hồ nước biển còn lại. Nhưng mà thực ra không phải. Cái hồ này đó
Nó mặn là bởi vì những cái khoáng sản trong lòng đất nó theo những con sông nó ra. Và đặc biệt là nó tới cái hồ này á, nó không có cái đường nào nó thoát hết trơn á. Tới hồ này coi như hết, cái hồ này cái hồ chết, không có đường nào đi ra hết. Tất cả những cái nước mà nó đi ra được á là nó chỉ có cách nhờ là bốc hơi thôi, nó bốc hơi lên ha. Thành ra những cái khoáng sản ở dưới lòng đất nó mang theo muối, nó mang theo chất mặn á, những cái mỏ muối trong lòng đất á, nó mang theo tới cái hồ này. Và càng ngày nó lại càng mặn hơn. Các bạn có biết là cái hồ muối này đó ha, nó mặn từ 4 lần hơn cho tới 8 lần hơn nước ở ngoài biển, ở ngoài đại dương. Đó, cái hồ muối này đó là một trong những cái điểm đặc biệt của cái tiểu bang Utah. Thành ra cái thành phố này họ mới lấy tên nó là Salt Lake City, đúng không? Là thành phố hồ muối. Hồ muối này hiện nay là một trong những cái điểm danh lam thắng cảnh mà những du khách người ta đến Utah, người ta đến với lại Salt Lake City đó, là người ta đến đây người ta tham quan đó để tìm hiểu. Và đặc biệt là nó mặn đến nỗi là ít có con sinh vật nào sống được dưới này, ngoại trừ một vài con, thí dụ như con tôm, một cái con tôm ha, một con tôm nhỏ xíu nó có thể nó sống được dưới này. Và một vài loại chim á, nó thể sống vòng quanh ở đây để nó ăn những con sinh vật nhỏ đó. Như vậy thôi, không có con cá nào sống được dưới này hết trơn, nó mặn tới mức như vậy. Thành ra có dịp các bạn đến với lại cái hồ muối này, các bạn ra ngoài kia ha, chúng ta nếm thử coi cái nước muối ở đây nó ngọt hơn nước muối ngoài biển như thế nào. Ok. Người ta nói á, là cái nước hồ này á, nó mặn gấp 4 tới 8 lần nước biển bình thường ha. Nhưng mà người ta nói là người ta nói, còn cái chuyện mà tôi tin hay không là cái chuyện khác, đúng không? Tôi phải kiểm chứng, ok. Coi nước đó mặn không ha. Nước gì mà nói mặn gì, nước này á, nó ngọt mà nó ngọt quéo lưỡi luôn. Mặn có khi không có mặn, nước này không có mặn. Quý vị này không tin, quý vị ra đây thử đi, không mặn, nó ngọt lắm, ngọt hơn nước biển ngoài kia nhiều luôn, rất là ngọt. Ai rảnh quá làm cục đá cho ra ngoài đi thử đó. Mới biết luôn là phía sau lưng Vân Sơn nè là có một cái mỏ vàng, bạc và đồng nằm ngay đây luôn. Và phía sau lưng Vân Sơn các bạn có nhìn thấy cái nhà máy không? Nguyên nhà máy dài đó đó, đó có cột khói đó ha. Là cái nhà máy này đặt trên một cái mỏ dài 26 mai. 26 mai có nghĩa là khoảng chừng 40 cây số đó. Và cái nhà máy này là cái nơi tinh chế vàng, bạc, đồng và nhiều loại khoáng chất cũng như là những chất hóa học khác. Và công suất hàng năm của nó nghe hết hồn luôn. Hàng năm cái nhà máy này nè là cho ra 300.000 tấn đồng. 300.000 tấn nha, chứ không phải ký nha. 300.000 tấn đồng, 400.000 ounce vàng, 400.000 ounce vàng và 4 triệu ounce silver. Nghe hết hồn chưa? Một cái nhà máy như thế này nè, và đó là công suất hàng năm thôi đó. Và cái nhà máy này được mang tên là Bingham Canyon,
Nó được khai thác từ vào khoảng năm 1880 cho tới bây giờ. Và công suất nó vẫn cho ra tốt như vậy đó. Đã chưa? Ha. Và đặc biệt đó, ở đây đó là cái mỏ đồng lớn thứ nhì trên nước Mỹ. Là các bạn biết nó lớn tới cỡ nào luôn, đúng không? Nó khủng khiếp lắm. Cái mỏ ở đây với cái nhà máy này trị giá vô cùng lớn, đúng không? Quá dữ. Thành ra đâu có ai ngờ là ở kế một cái hồ nước muối mặn như thế này mà lại có cái mỏ vàng bạc đồng lớn như vậy, đúng không? Lâu lâu mình mới tới đây một lần. Hồi nãy đó là vô cái hồ muối này đó là Vân Sơn mua 3-4 kg muối rồi để dành xe. Bây giờ gặp cái mỏ vàng này mình phải qua mình mua chừng 30-40 kg vàng. Qua mua lẹ lên để thôi nó đóng cửa. Ghê, đi. Chim hót. Hello. Muốn gì? Hello. Các bạn thấy không? Không còn gì để nói. Không còn gì để nói là tôi bắt chước các bạn đó. Khi các bạn xem những cái clip mà Vân Sơn đi những cái RV tour như thế này nè, thì các bạn nói là không còn gì để nói chú Sơn ơi. Thiệt tình hôm nay là không còn gì để nói các bạn. Không còn gì để nói nữa. Tại sao? Tại vì hôm nay đó Vân Sơn đang ở tiểu bang Utah. Và Vân Sơn đang ở một cái nơi cách thành phố Salt Lake City khoảng chừng 45 phút về hướng Nam. Salt Lake City các bạn biết là nó nằm kế cái hồ muối, đúng không? Hồ muối lớn. Nhưng đi về hướng Nam của thành phố Salt Lake đó thì chúng ta sẽ gặp một cái hồ nữa. Cái hồ này là không phải là cái hồ nước muối mà hồ nước ngọt, được đặt tên theo tiểu bang là Utah Lake hay là Lake of Utah. Cái lake này nó đẹp vô cùng và cái độ lớn của nó cũng không thua gì cái hồ nước muối, mà nó đẹp lắm các bạn ơi. Bao phủ xung quanh bởi những ngọn núi. Và hiện nay là đầu tháng 4 cho nên trên những ngọn núi vẫn còn tuyết phủ nha. Các bạn thấy không? Hôm nay trời hơi mù chút xíu. Những hôm mà trời nắng đó chúng ta nhìn thấy nó đẹp như là cảnh thần tiên, đẹp lắm. Đẹp đến nỗi mà các bạn bảo đảm các bạn sẽ là không còn gì để nói chú Sơn ơi. Các bạn nhìn thấy nè, xa xa những con núi thấy không? Kế bên Vân Sơn là cái hồ. Kế bên Vân Sơn là một cái hồ nước mênh mông ngoài kia. Ngoài kia người ta làm những con đường xe chạy ra ngoài kia để hai bên đứng câu cá nha, cá bass này là đầy hết. Và Vân Sơn đang đứng cạnh bờ hồ như thế này.
kế bên Vân Sơn là một cây cổ thụ. Trên cây cổ thụ này là chim đầy hết ha, nó hót líu lo cho chúng ta nghe cả ngày luôn. Song song thôi đó thì Vân Sơn có một cái bàn công viên như thế này ha, bài biện ra, bắt đầu cái mình nấu những món ăn mình thích, đúng không? Đặc biệt là cái xe Vân Sơn đậu kế bên này luôn. Ở trong cái công viên của tiểu bang này đó, nó có một cái nơi được gọi là RV Park. Nó có khoảng chừng 30 cái chỗ đậu xe, cho xe RV vào đậu luôn. Có điện, có nước và có chỗ xả thải luôn. Không mất tiền nha, không mất tiền. Nhưng chúng ta phải chịu khó, chúng ta book sớm, chúng ta phải đặt trước thì mình mới có chỗ mình đậu. Đắt lắm. Vào trong này đó thì mình có thể mình chơi ngay chỗ cái RV Park của mình, hoặc là mình chạy ở đây khoảng chừng 5-3 phút nằm trong vòng công viên này luôn. Chúng ta ra những chỗ như thế này và có rất là nhiều chỗ đẹp như vậy luôn các bạn ơi. Đẹp tuyệt vời, không đi là không biết, đúng không? Thành ra hôm nay Vân Sơn mới bắt được một số cua lột. Không có ngờ là ở dưới lách này lại có cua, mà cua lột nữa mới ghê. Nó giận chứ. Cua lột này Vân Sơn mua ở trong chợ nha ha. Mua nguyên hộp luôn. Và đặc biệt là cua lột này á, nó được nhập từ ở bên Đông Nam Á, là ở bên Thái Lan, Việt Nam hay là Miến Điện đó, nhập qua. Và cua lột ngày hôm nay là nó được nhập từ ở Miến Điện, Myanmar, Miến Điện đó. Ngon lắm nè, cua lột nè, các bạn coi nè, đó, thấy chưa? Nó làm từng con như thế này, bỏ vô trong bọc ni lông, thấy chưa? Sạch sẽ luôn ha. Đông đá, khi nào muốn ăn bao nhiêu con mình lấy ra mình ăn. Quá đã chưa? Ngon chưa? Không? Rồi, một là chúng ta có cua lột. Thường thì cua lột mình làm được nhiều thứ khác nhau, nhưng mà hôm nay Vân Sơn sẽ làm cái món mà Vân Sơn rất thích và rất ngon luôn. Vân Sơn biết là quý vị ở ngoài cũng rất thích món này và nó cũng sẽ rất ngon đối với quý vị luôn ha. Đó là cái món gì? Bánh canh cua lột đó. Cua lột mình có sẵn rồi đúng không? Bánh canh ở đâu có? Giữa rừng núi như thế này, đồng ý không? Giữa rừng núi ở nước Mỹ như thế này, bánh canh ở đâu có? Muốn có là có liền. Vân Sơn sẽ dùng bánh canh của Simply Food. Thực ra đó thì một lát nữa các bạn quý vị sẽ thấy là đây là bún bò Huế nha. Đây là bún bò Huế chứ không phải là bánh canh. Nhưng Vân Sơn sẽ chế biến nó thành bánh canh. Bây giờ Vân Sơn mới nói là cái Simply Food này nè, là nó theo Vân Sơn trên cái xe này là đầy đủ tất cả những mặt hàng. Lúc nào mình cần những món ăn mà thuần túy Việt Nam hay là có chất liệu Việt Nam đó là mình phải cần tới nó. Các bạn nhớ nha, Simply Food. Các bạn, khi mà Vân Sơn giới thiệu cái Simply Food này đến với các bạn thì các bạn nghĩ ngay là Vân Sơn đang quảng cáo cho Simply Food đúng không? Thì đúng rồi. Quảng cáo chứ còn gì nữa. Nhưng nó ngon, Vân Sơn mới quảng cáo đến cho tất cả quý vị các bạn biết, để mà chúng ta cùng thưởng thức một cái sản phẩm nó ngon, nó chất lượng và nó tiện lợi vô cùng ha. Các bạn khi ra chợ thấy cái sản phẩm Simply Food này nhớ mua để dành ở nhà. Chứ nhiều khi mình cần mình ra mình kiếm không có. Giống như trong cái chuyến đi của Vân Sơn nè, có những cái chợ Việt Nam, Vân Sơn có ghé những chợ Việt Nam, số chợ Việt Nam nó rất là đắt hàng luôn. Nhiều khi vô có một vài sản phẩm thôi, chúng ta không có đầy đủ tất cả những sản phẩm. Cái sản phẩm này nó có nhiều thứ lắm, có bún nè, hủ tiếu nè, có mì nè, có miếng nè, rất là nhiều thứ luôn ha. Bây giờ còn ra thêm cái lập xưởng nữa, lập xưởng Simply Food cộng với lại Vân Sơn luôn. Các bạn ra chợ hỏi là lập xưởng Vân Sơn ai cũng biết, ok. Ok, bây giờ chúng ta bắt tay vào làm thôi nha. Rồi, đầu tiên mở lò lên. Nước vào. Gia vị hôm nay chúng ta gồm có những cái món rất đơn giản và rất là căn bản luôn. Đầu tiên là mình có muối ha, muối thường hay muối tỏi cũng được. Thứ hai là mình có tiêu nè. Thứ ba là mình có một cái bột nêm. Bột nêm thường cũng được các bạn nha, nhưng cái bột nêm này là Vân Sơn dùng cái bột nêm seafood đó cho nó phù hợp luôn ha. Thứ tư là mình có một cái hũ gạch cua nha, gạch cua. Và mình có bột năng, mình có hành, có tỏi, có ngò rí, có một vài cọng nấm, hành lá, carrot và hết vậy thôi. Khi mà Vân Sơn bắt đầu có chiếc xe RV và khi Vân Sơn sống trên chiếc xe RV này, trong những cái chuyến mà Vân Sơn đi như thế này á, thì Vân Sơn rất là thích.
thích vô cùng luôn. Tiếc một cái điều là tại sao mình không có cái chiếc xe AV này sớm hơn ha. Các bạn biết không, cái này nó giống như mình chơi sport vậy đó. Mỗi một cái môn sport á, thì nó có một cái thích thú khác nhau, đúng không? Có người thì chúng ta chơi tàu nè, để đi câu cá nè, có người chúng ta chơi tennis, có người chúng ta chơi golf, có người chúng ta chơi tất cả mọi thứ. Thì Vân Sơn nghĩ cái loại xe AV này nó cũng gần giống như một loại sport. Chúng ta cần phải có thời gian, cần có sức khỏe để chúng ta làm gì? Lái xe trên đường đi ha. Song song với đó chúng ta cần có sức khỏe, cần có thời gian làm gì? Xuống những cái park như thế này, hoặc là xuống những cái nơi mà danh lam thắng cảnh để chúng ta làm gì? Đi thưởng ngoạn những cảnh trí thiên nhiên. Và chúng ta cần có những cái skill để chúng ta làm gì? Nấu ăn như thế này. Rất là tiện lợi, rất là dễ dàng và rất là thích thú luôn. Với một cuộc sống trên chiếc xe AV. Sướng lắm các bạn. Vân Sơn muốn chia sẻ những cái sinh hoạt của Vân Sơn trong cái chuyến đi như thế này, nó thích thú như thế nào ha. Vân Sơn thấy thích quá, thành ra Vân Sơn muốn chia sẻ, cũng như là cái này là muốn sang lửa với tất cả những quý vị các bạn nào mà thích cái đời sống AV life, hoặc là thích một cái cuộc sống mà nó phiêu lưu như thế này. Nó tuyệt vời lắm. Ok, cái đó ha, mình cứ xách ra, xách càng mỏng càng tốt các bạn. Bỏ vào trong nước sôi nha. Giống như hôm nay Vân Sơn không có xương heo ha, không có thịt heo, thì mình sẽ nấu bằng cách nào? Mình sẽ dùng rau củ quả để mình làm, mình tạo thêm cái nước ngọt cho cái nước súp ha, vậy thôi. Vân Sơn dùng cà rốt nè, hành củ nè ha, một củ cà rốt thì lại 3 4 củ, một cái hành củ và 3 4 củ cà rốt gì đó. Xong thôi đó thì Vân Sơn sẽ để thêm một chút xíu tiêu ha. Người ta nói là bỏ tiêu cho ngọt, bỏ hành cho thơm, đúng không? Thành ra mình bỏ tiêu cho nó ngọt. Và muối tỏi cũng được, muối thường cũng được, tùy theo ở nhà ha các bạn. Rồi bây giờ thì bắt đầu mình chế biến đến cua nha. Cua thì rất là dễ luôn, nó làm rất là tiện nghi cho chúng ta, đúng không các bạn? Cua lộn thì chúng ta có thể để nguyên con, hoặc là nếu lớn quá cắt hai ha. Cỡ này thì Vân Sơn thích để nguyên con hơn, dễ lắm, không có gì khó hết trơn á. Mở lửa lò thứ hai. Tỏi, không cần phải nhuyễn lắm nha các bạn. Dầu ăn, ok. Khử tỏi đợi cho nó vàng, nó thơm lên chút xíu ha. Sau đó thì chúng ta cà phê ha. Cà phê thì không có cho vô đây, cà phê mình uống thôi. Cà phê nguyên hạt, xay ra nguyên hạt, rồi ở đây mình xay ra, mình pha phiên uống hàng ngày. Nó ngon lắm, nó thơm, nó ngon vô cùng. Thơm, rất là thơm. Ở đây rất là thơm, ở ngoài kia rất là đẹp. Đó, trời bắt đầu trong rồi. Có lẽ các bạn nhìn thấy quang cảnh đẹp phải không? Rất là đẹp luôn. Ở đây người ta cho mướn cano nè, người ta cho mướn jet ski nè. Đó, hoặc là mình có thể mình mang tàu vô đây mình chạy luôn. Rất là đã. Mình cho cua vào nè. Sống mà mình hòa mình vào với thiên nhiên đó, thì chúng ta cảm thấy là cái cuộc sống này nó muôn màu, nó muôn sắc, đúng không? Nếu mà chúng ta nhốt chúng ta vào trong một cái lầu đài nào đó thì giống như là con chim mà bị nhốt vào trong cái lồng son vậy đó. Thứ hai nữa đó là Vân Sơn rất thích nấu ăn. Vân Sơn thích nấu ăn nha, chứ không phải là bị vợ bắt nấu ăn nha. Hai cái phạm trù nó khác nhau. Okay. Thành ra nấu ăn là một cái gì đó nó rất tự nhiên. Trời ơi, chim nó hót. Nó sướng quá luôn. Chim nó đang hót vòng vòng trên đầu Vân Sơn này. Cua lột nha các bạn nha. Nhớ mình chiên cho nó vàng hai mặt để làm cái gì? Để một là cho nó khử đi cái mùi tanh của seafood ha. Và thứ hai là cho nó thơm. Các bạn có thấy chưa?
Vân Sơn biết là ở ngoài kia khi mà ăn bánh canh cua đó, bánh canh cua lột đó, thì cua lột không có chiên giống vậy. Do Vân Sơn thích chiên giống vậy nè. Một lát nữa đó nó sẽ tạo cái mùi hương nó thơm hơn, và cái con cua lột á ăn nó cũng sẽ ngon hơn nữa. Cho tí muối, vào nó nha. Ok, cho tí tiêu vào nó. Đó, khi mà cua chúng ta chở mặt này tới bên kia cho nó vàng, cho nó thơm rồi đó ha. Nước cho vào. Các bạn, hôm nay Vân Sơn sẽ làm cái chuyện mà hồi trước tới giờ á chưa có một cái người nội trợ nào mà làm giống như Vân Sơn khi nấu bánh canh cua ha. Là Vân Sơn sẽ xay cái carrot với lại cái củ hành tây này ra sau khi mình nấu cho nó mềm. Đó, mình sẽ xay nó ra. Các bạn ở nhà có máy xay sinh tố mình đổ vô mình xay, hoặc là không thì dùng cách giống như Vân Sơn. Tiện lợi chưa ha, quá đã chưa. Cái máy này đó là mua hồi thời mà xay đồ ăn cho mấy đứa nhỏ đó ăn bây giờ. Nhưng mà nó tiện lợi lắm các bạn. Khi mà chúng ta cần xay những cái gì ha, về thực phẩm đó, về thức ăn đó, giống như là súp hay là gì đó, dùng nó là tiện lợi vô cùng luôn. Rồi, đây là nước súp của tôi. Các bạn có thấy súp của tôi chưa ha? Coi nè, cái màu carrot đẹp chưa? Carrot và hành mình xay nhuyễn ra như thế này, xong xuôi mình cho nó vào trong cái nồi nước lèo của mình nha. Đó. Ui cha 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 cha. Ui cha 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 cha. Các bạn có thấy chưa? Nó lên cái màu đẹp chưa? Này là chưa có cái gạch cua vào đây đó nha. Có gạch cua vào nó còn đẹp nữa. Chúng ta trong khi chờ cho nó sôi lên ha. Đó. Rồi bắt đầu mình luộc cái bánh canh của mình. Lửa lên. Nước vào. Nước cho vào nồi, chúng ta chuẩn bị, chúng ta luộc cái bún bò Huế ha. Bún bò Huế nó là cái gì? Nó là bún sợi lớn để cho chúng ta có thể chúng ta ăn được những cái như là bún bò Huế, hoặc là chúng ta ăn những cái bún mà cần cái sợi lớn đó. Thì cái bún bò Huế này nè, nó làm từ cái gì? Nó làm từ bột gạo đúng không? Bánh canh chúng ta làm bằng cái gì? Cũng bột gạo ra thôi. Chỉ có một cái là khi chúng ta luộc bún bò Huế này nè, chúng ta thấy bánh canh thì chỉ có một cái là cái sợi của nó nhỏ hơn sợi bánh canh chút xíu thôi, nhưng mà ăn vẫn ngon như bánh canh như thường. Bánh canh sợi nhỏ đó. Ngon rồi nha, mà phải là Simply Food mới làm được à. Rảnh rỗi đó, các bạn có thèm mà bánh tằm bì đó, mình chơi nó luôn. Một cái gói bún bò Huế này nè, chúng ta chế biến được nhiều cái khác nhau. Mà những cái này là Vân Sơn thèm Vân Sơn nghĩ ra mình làm ăn thử có được không? Ai ngờ đâu, nó ngon quá. Cho nên Vân Sơn mới chia sẻ đến quý vị các bạn. Nè, đợi nước sôi mình bỏ bún vào ha. Các bạn nhìn xem cái nồi nước lèo của Vân Sơn nè, cái màu đẹp chưa? Cái màu này là beautiful, màu này là tuyệt đẹp luôn đúng không? Chưa hết đâu. Bây giờ nè, chúng ta phải cho vào một cái muỗng gạch tôm nha. Xong mình sẽ còn thấy nó đẹp hơn nữa. Ok. Đây. Không cần nhiều lắm. Đó, chỉ cần vậy thôi. Cho cái màu gạch tôm nó lên, nói lộn, không phải gạch tôm mà gạch cua ha. Đó, cái màu gạch cua nó lên nè ha. Rồi hương vị của cái gạch con cua nó thơm lừng luôn. Chưa hết các bạn, chưa hết. Đây là cái bột nêm. Thay vì chúng ta dùng cái bột nêm để chúng ta nấu canh, hoặc là chúng ta thay thế bột ngọt đó, thì Vân Sơn dùng cũng là cái bột nêm.
Nhưng cái bột nêm này á, nó lấy từ cái nguyên liệu của seafood ra. Cái hương liệu nó seafood rất ngon luôn. Cái này trong chợ Đại Hàng nha. Các bạn vô chợ Đại Hàng tìm những cái gói bột nêm như thế này. Bột nêm mà hương vị seafood ngon lắm. Chúng ta cho vào đây tùy theo nhiều ít. Đó, cho vào tí thôi. Các bạn có nhìn thấy là cái nước lèo nó đẹp không? Cái nước rất đẹp luôn không? Cái màu lên rất đẹp luôn. Nhưng mà nó thiếu gì? Nó thiếu hơi lềnh lềnh chút xíu. Bánh canh cua thì phải có hơi lềnh lềnh chút xíu. Muốn có là có liền. Mình chơi một chút bột năng nha. Bột năng vào đây. Quá đẹp luôn. Trời ơi, máy bay nó bay. Ui cha ơi, quá đẹp luôn. Bột năng nha các bạn. Quậy đều ra với chút xíu nước nha. Rồi, khi mình cho nó vào đó thì mình rưới đều như này. Đẹp luôn. Đó, cái nước lên lên này, thấy không? Đó. Ui cha ơi, còn cái gì nữa? Còn gì nữa nè, thấy không? Tùy nha, tùy các bạn nha. Nếu mà mình muốn ăn cho nó đặc hơn chút xíu, mình cho nhiều chút xíu, mà phân sơn cỡ như nó lên như vậy là ngon rồi nè. Gì là đẹp rồi. Đó, nó sóng sánh cỡ này là đẹp rồi nè. See? Tuyệt vời. Tôi nói thiệt, giờ này mà cỡ như mấy ông tỷ phú của nước Mỹ, không ông nào bằng tôi hết trơn á. Ông nào cũng phải ganh tị với tôi trong cái khung cảnh như thế này thôi, đúng không? Tuyệt vời lắm. Chưa hết các bạn biết không? Cái nước lèo chúng ta nè, nó rất đẹp luôn. Có cua, có tất cả mọi thứ. Nhưng Vân Sơn thích gì nữa? Thích cho một số nấm vào. Đó, nấm nè. Tùy theo chúng ta muốn cho nấm gì cũng được nha. Rồi. Tùy theo các bạn thích nhiều mình cho nhiều, ít thì mình cho ít nha. Vừa đủ thôi. Đó, cỡ này thôi là ngon nè. Xì. Thấy chưa? Hấp dẫn chưa? Quá sức hấp dẫn đúng không? Chưa hết. Hành lá, đậu hành cho vào. Đó. Rồi cái này mình sắc mịn ra. Các bạn, nước đã sôi ha. Khi nước thật sôi, chúng ta sẽ bỏ bún bò Huế này vào. Các bạn, cái cọng bún bò Huế này đó, thường thường chúng ta luộc từ 18 cho tới 20 phút nha. Rồi. Và trong khi chờ đợi cái bún bò Huế này nó trở thành bánh canh đó, thì Vân Sơn sẽ mời quý vị các bạn cùng với Vân Sơn chúng ta đi thăm những cảnh đẹp tuyệt vời của cái công viên tiểu bang được mang tên là Lake Utah. Ok, sure. Let's up and go. A weekend up the coast. Pretty lady, just get close. It doesn't matter why. Let's just hit the road. My paradise is being with you. You're my Malibu. How about you and me?
bay nè. Hey. Đã không? Hình như là gần sân bay hay sao đó, nhiều máy bay nó xuống lắm, rất là nhiều máy bay xuống luôn. Đã quá. Hay là nó nghe bánh canh thơm quá đó kia, nó nghe chuẩn bị nó ăn. Hi. I was wondering, we were looking at getting a view. Mm-hmm. Wondering how it's working out for you. You happy with it? It's good. Very good. Should have one. Yeah. Looks great. Các bạn biết Vân Sơn trả lời với ai không? Có hai vợ chồng người Mỹ. Vân Sơn, khi Vân Sơn đang thu những cái hình ảnh này để gửi đến cho quý vị đó, thì nãy có hai vợ chồng người Mỹ đến đây nhìn thấy Vân Sơn đang nấu ăn như thế này trên cái xe RV như thế này, thì ông rất là thích. Ông nói với Vân Sơn là ông muốn là ông có chiếc xe như vậy, nhưng mà không biết là Vân Sơn xài cái này Vân Sơn có happy không, có vui không, có thích không. Vân Sơn nói là rất là thích. Ông nên có một chiếc giống như vậy. Suối. Vân Sơn rất là vui luôn. Các bạn biết không, hồi xưa đó, trước khi mà đi cái xe RV đó thì thực sự Vân Sơn hơi hoang mang, là không biết mình chọn loại nào tốt, loại nào xấu. Và sau khi đi cái chiếc đầu tiên xong rồi đi chiếc thứ hai là cái chiếc này nè. Ui cha ơi, cái chiếc này là the best. Cái chiếc này là nếu mà các bạn có một couple ha, có một cặp, có hai vợ chồng, thậm chí có hai đứa con nhỏ luôn, các bạn nên mua cái chiếc cỡ này nè, đi sướng lắm. Bởi vì đi cái size này là chúng ta đi bất cứ này nào cũng được ha. Đi vào trong những cái nơi hoang sơ như thế này, hoặc là chúng ta vào trong thành phố ghé ăn tô phở cũng được như thường. Nó rất là tiện nghi thôi, nó nhỏ gọn và tiện nghi, đầy đủ tiện nghi luôn, đúng không? Thành ra cái ông Mỹ này nè là ổng khôn hơn Vân Sơn rất là nhiều luôn ha. Ổng muốn mua chiếc xe giống vậy, hoặc là ổng mua cái xe RV mà ổng chưa biết chọn loại nào đó, thành ra ổng đi hỏi những người mà ta từng có giống như Vân Sơn vậy nè. Ông lại hỏi là mày có thích cái xe này không, tao muốn mua chiếc giống vậy nè mà tao không biết là nó có good hay không. Vân Sơn nói tôi rất là thích đó, và ông nên có chiếc giống vậy đó. Các bạn thấy không, cái phạt nó đẹp lắm. Sau khi đi một vòng phạt về đó thì chúng ta thấy rất là đẹp, đúng không? Rộng lớn đẹp. Và đặc biệt là cái gì, Vân Sơn thấy á, nó không có công bằng cho California. Khi mà những người không có ý định vào đây để mướn một cái size để ở đó, thì họ trả chỉ có 15 đồng cho một xe thôi. Bất kể trên xe đó có bao nhiêu người, chỉ có 15 đô la cho một cái parking như vậy thôi. Các bạn thấy sướng không? 15 đô la vào đây mà họ có tất cả những cái tiện nghi như thế này, có phong cảnh như thế này, để họ thưởng thức cả một ngày trời luôn. Không ai nói năng gì chứ, muốn làm gì làm. Còn những người mà như Vân Sơn có cái xe RV vào mướn cái size như thế này, mất chỉ có 45 đô la thôi, tính cả luôn thuế. Perfect chưa? Ha. Trong khi ở California của Vân Sơn, ngay chỗ cái Huntington Beach á, và Vân Sơn hay ra ngoài đó Vân Sơn chơi đó, chỉ có cái bãi biển nó vô parking thôi, không có cái gì hết trơn đó, chỉ có ngắm biển thôi. Mà cái giá một lần đậu xe như vậy, những ngày lễ đó nó lấy tới 25 đô la. Còn những ngày bình thường ít nhất là cũng phải 15 đô. Ha. Thành ra khi mà Vân Sơn đi như thế này nè, Vân Sơn thấy là thực sự đó, cuộc sống nó ngắn ngủi quá, tiếc vô cùng luôn. Mình không làm sao mình đi hết được hết. Đó, nội cái nước Mỹ không đi không hết nè, đừng có nói là đi tất cả những nước từ bên châu Âu tới châu Á tới châu Úc tới châu Phi, ví dụ vậy, nhiều lắm. Việt Nam mình cũng vậy, Việt Nam mình chỉ có một nước nhỏ xíu vậy thôi đó, mà mình đi hoài đi không hết, đúng không? Đừng nói nước Mỹ nó lớn gấp mấy chục lần nước Việt Nam luôn. Nó 50 tiểu bang và mỗi tiểu bang nó có những cái điểm đặc biệt, mỗi tiểu bang nó có những cái park riêng, mỗi tiểu bang nó có một cái điểm du lịch riêng đó. Thành ra khi chúng ta đi như vậy, đi hoài không bao giờ hết. Du thà thế là nếu chúng ta muốn đi cho đã đó, mất cả tháng trời ở đây, đi hết điểm này điểm kia, một điểm ra ở 3-4 ngày, thí dụ vậy. Thí dụ các bạn nhìn thấy cái park này ha, riêng cá nhân Vân Sơn đó, Vân Sơn vào Vân Sơn ở 1-2 tuần Vân Sơn ở được như thường, tại vì có nhiều activity lắm. Chúng ta nấu ăn, chúng ta xem cảnh, chúng ta đi cano, chúng ta câu cá, làm đủ mọi thứ. Và đặc biệt là chúng ta rất là relax, đúng không? Rất là thoải mái, tinh thần chúng ta xả stress, vui lắm, thích lắm luôn. Bún chúng ta đã trở thành bánh canh. Từ bún nó đã trở thành bánh canh. Đây, các bạn nhớ thử nha. Khi mà chúng ta luộc khoảng chừng 18 cho tới 20 phút đó, thì các bạn nhớ là trước khi chúng ta ăn, chúng ta nên thử coi nó có mềm chưa. Nó dài kìa, nó dài dễ sợ luôn.
Nè. Ok, mình thử á. Ui chà chà, ngon lắm, ngon lắm. Rồi, tắt lửa đi. Sau khi cái bún bò Huế nó trở thành bánh canh ha, mình tắt lửa xong xuôi mình để cho nó khi nó mềm mại như này đó. Cái bún này nó rất sạch, nó không có bị bột, nó lềnh lềnh giống như những kia. Thành ra khi Vân Sơn luộc cái này xong á, hồi nãy Vân Sơn luộc bằng nước đóng chai đúng không, nước uống đàng hoàng. Thành ra sau khi luộc cái này xong đó, Vân Sơn không cần phải rửa lại, tôi để thẳng vào đây luôn, cho thẳng vào đây luôn. Các bạn có nhìn thấy bánh canh sợi nhỏ của Vân Sơn không? Này, coi nè. Thấy đã chưa ha? Mình bỏ cái cọng bún vào ở trong cái nước lèo cho nó thấm một chút xíu, khoảng chừng 5 phút thôi ha. Cho nó thấm cái nước lèo, nó thấm vô trong cái sợi bún. Xong xuôi bắt đầu mình gấp ra cái tô. Bất cứ cái tô nào mà chúng ta muốn nha. Ở đây Vân Sơn muốn bỏ vào cái tô này. Tại vì cái này nó ngon lắm, ăn cái tô bi lớn vậy á, nó mới đã. Chứ ăn cái tô nhỏ quá nó không đã. Đó, các bạn thấy đã chưa? Ui chà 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 chà. Ui chà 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 chà. Đó, để đây. Ok. Xong. Các bạn muốn cho nó ngon nữa ha, mình cho hành vô đây nè. Chưa hết, mình sẽ cho một vài cọng ngò vào đây. Cọng ngò vào đây, ok. Hành phi nhé. Đây. Các bạn có ăn ớt bằm không? Ha? Ớt xay đó, cho vào đây. Và có ăn thêm ớt hiểm không hả? Ớt hiểm cho vào đây. Đó. Và cuối cùng các bạn có muốn ăn tiêu không? Cho vào đây. Rồi, các bạn thấy cái tô bánh canh cua Vân Sơn như thế nào? Các bạn có tưởng tượng được rằng ha, giữa một cái nơi hoang sơ như thế này, giữa một cái hồ đẹp như thế này, cảnh thiên nhiên như thế này ha, chúng ta có một cái tô bánh canh cua mà nó tuyệt vời như vậy không ha? Báo cho các bạn biết đây chỉ là cái sân sau của nhà tôi thôi đó. Các bạn nhìn thấy nó tuyệt vời chưa? Cái sân sau nó nhỏ bé lắm, bị lớn vậy thôi nè đó. Cái sân trước nó còn giữ nữa đó. Cứ mỗi lần tôi tới một cái căn nhà mới của tôi sẽ nấu một cái món để đãi cho tất cả quý vị các bạn ăn tân gia, đúng không? Thành ra hôm nay Vân Sơn sẽ đãi tân gia đến các bạn bằng cái món ăn rất là ngon luôn, đó là bánh canh cua lột Vân Sơn đó. Các bạn nào muốn vào thăm nhà Vân Sơn cứ thoải mái đi vào. Các bạn vào ngoài kia có cổng gác đàng hoàng ha. Các bạn đến cổng gác, các bạn nói là tất cả những người security ngoài đó đó, các bạn là bạn của Vân Sơn, các bạn là fan của Vân Sơn, là các bạn trả 15 đồng đi vô thoải mái, không ai nói gì chứ á. Đó, vô đây kiếm cái góc nhà của Vân Sơn, ngay góc này nè ha. Góc này ở đây có cái cây cổ thụ nè, đó, có cái hồ ngoài kia kìa, có con đường đi ra câu cá nè, và đây có view tuyệt đẹp. Các bạn cứ đến đây, các bạn chụp hình ha, và post lên website, post lên trên YouTube cho Vân Sơn biết là các bạn đã đến nhà của Vân Sơn, ngay cái chỗ Vân Sơn nấu món bánh canh cua lột Vân Sơn luôn. Ok, nói gì nói, nó hấp dẫn quá nè. Bây giờ mình thử thôi, đúng không? Ok. Nè. Các bạn có thấy cái tô bánh canh cua lột của tôi nó phù hợp với cái không gian này không? Bánh canh cua lột ha, quá đã luôn. Bây giờ còn chờ gì nữa, đúng không? Bây giờ mình thử thôi à. Đó, bây giờ nè, để Vân Sơn thử cái, Vân Sơn báo cáo với các bạn nghe luôn. Nó như thế nào nha.
đầu tiên á mình thử miếng nước trước nè. Đó, trời, cái nước chất lượng chưa ha, cái nước quá chất lượng luôn nè. Đó nha, các bạn coi nè, đó, cái nước chất lượng chưa, không, nước đúng điều bánh canh cua luôn nè, nó lên ha. Đó, thử miếng này. Úi chà ngon nha. Các bạn biết sao không, cái nước lèo của nó đó, nó ngọt thanh lắm, nó ngọt nhẹ nhàng lắm. Tại vì sao? Tại vì mình dùng cái carrot với lại cái hành á, thành ra nó nghe cái mùi rau củ quả trong này nữa. Nó vừa nghe mùi cua thơm ha, vừa có màu đẹp ha, ngọt ngào. Cái độ mặn độ ngọt thì tùy theo mình nêm nếm nha. Hồi nãy các bạn nhớ là Vân Sơn không để đường, thành ra cái ngọt từ rau củ quả nó ra, nó ngon lắm, nó ngon vô cùng luôn. Bây giờ chúng ta bắt đầu chúng ta thử nha. Chúng ta thử cái bánh canh nè, bánh canh cua mà, đúng không? Mình phải thử nè, bánh canh nè. Đó, các bạn coi bánh canh nè, đó. Trời, nó dính con cua luôn nữa chứ. Cha. Nè, đã chưa? Ok, các bạn, bánh canh cua lột ha, thành ra mình phải thử con cua lột của mình trước nè. Đó, các bạn thấy con cua lột của tôi chưa, nó ngon lắm. Lạ quá, con cua lột mà mình ăn á giống y như là con cua lột luôn vậy đó, nó ngon. Bánh canh cua lột mà nó phải giống cua lột đúng không? Các bạn ơi, cua lột á thì nó giống lắm rồi. Bây giờ chúng ta bắt đầu chúng ta thử là cái bánh canh chúng ta nè. Đó, cái này mới quan trọng nè, coi nó có giống bánh canh không nha. Nhìn thấy là giống bánh canh lắm luôn á. Nói với các bạn nghe, nếu như ở nhà chúng ta nấu cái món này, bánh canh cua lột hoặc là bánh canh giò heo hoặc là bánh canh cua giò heo, các bạn mà dùng cái bún bò Huế này đó, các bạn nấu thế bánh canh, các bạn không nói cho những người ăn người ta biết đây là bún bò Huế thì không ai biết. Các bạn nói là hôm nay sẽ cho cả nhà ăn bánh canh sợi nhỏ, trời ơi nó tuyệt vời, nó y đạn luôn, nó y chang luôn ha. Ngon lắm. Hy vọng là hôm nay quý vị sẽ thích cái món bánh canh cua lột của Vân Sơn nhé. Bây giờ thì Vân Sơn phải nói lời chia tay cùng với tất cả quý vị các bạn ngoài chia. Hẹn gặp lại quý vị các bạn vào những lần ăn tăng gia kế tiếp tại những căn nhà mới sắp tới của tôi. Ok? Bye bye. Let's up and go. A weekend up the coast. Pretty lady, just get close. It doesn't matter why. Let's just hit the road. My paradise is being with you. You're my Malibu. How about you and me? Get a little loud, shout it all out. Getting you alone is my kind of crowd.
gonna last like a photograph.